Này Ukraine sáng tươi thanh bình, mẹ ôm con giấc thơm vàng lúa chín. Trời trong xanh thanh thang long lanh như mắt con xanh, như màu áo thiên thanh của mẹ từ bi. Giờ Ukraine khói lửa tơi bời, mẹ ôm con giữa điêu tàn lửa khói. Đường quê hương tan hoang bi ai dưới gót xăm lăng, nhưng mẹ vẫn không sợ vì đàn bom hay im tiếng trước con tim yêu hòa bình. Ukraine, người sẽ sống vinh quang, đàn bom bó sẽ im hơi, rồi những tính sẽ đắm trôi trong những tâm hồn tâm tối. Ukraine, người sẽ sống vinh quang, mẹ từ bi sẽ chở che cho những đứa con của mẹ. Rồi Ukraine sẽ tươi hoa vàng, mẹ ôm con hát giữa trời trong xanh. Mùa yêu thương khai hoa xinh tươi trong trái tim ta, hòa bình Ukraine vang tiếng ca bên lửa ấm muôn nhà. Này Ukraine sáng tươi thanh bình, mẹ ôm con giấc thơm vàng lúa chín. Trời trong xanh thanh thang long lanh như mắt con xanh, như màu áo thiên thanh của mẹ từ bi. Giờ Ukraine khói lửa tơi bời, mẹ ôm con giữa điêu tàn lửa khói. Đường quê hương tan hoang bi ai dưới gót xăm lăng, nhưng mẹ vẫn không sợ vì đàn bom phải im tiếng trước con tim yêu hòa bình. Ukraine, người sẽ sống vinh quang, đàn bom đó sẽ im hơi, rồi những tính sẽ đắm trôi trong những tâm hồn tâm tối. Ukraine, người sẽ sống vinh quang, mẹ từ bi sẽ chở che cho những đứa con của mẹ. Rồi Ukraine sẽ tươi hoa vàng, mẹ ôm con hát giữa trời trong xanh. Mùa yêu thương khai hoa xinh tươi trong trái tim ta, hòa bình Ukraine vang tiếng ca bên lửa ấm muôn nhà. Rồi Ukraine sẽ tươi hoa vàng, mẹ ôm con hát giữa trời trong xanh. Mùa yêu thương khai hoa xinh tươi trong trái tim ta, hòa bình Ukraine vang tiếng ca bên lửa ấm muôn nhà. Hòa bình Ukraine vang tiếng ca bên lửa ấm muôn nhà. Dạ, xin kính chào toàn thể quý vị, cô chú, các bác và các anh chị. Xin kính chào quý thượng tọa. Ngày hôm nay chúng ta có mặt ở nơi đây để cùng chung góp một bàn tay đại diện cho người Việt chúng ta tại Paris để giúp sức cũng như đóng góp một phần nhỏ cho đất nước Ukraine. Và cảm ơn sự hảo tâm của quý vị có mặt ngày hôm nay. Và chúc quý vị một buổi chiều cùng với chúng tôi thật là vui vẻ, hạnh phúc và ấm áp ạ. Vâng, thì đó cái sự hiện diện của quý vị là quan trọng nhất là lòng hảo tâm để đóng góp cho nạn nhân Ukraine. Dạ, cảm ơn người khách đầu tiên đã ủng hộ cho thùng cứu trợ nạn nhân Ukraine. Cảm ơn chị Xuân Thảo, của Hội trên bước đường tình thương. Mesdames et messieurs, nous sommes heureux de commencer aujourd'hui le spectacle avec vous, un spectacle à but humanitaire d'abord. Et nous sommes très heureux et touchés de votre présence ici. Et le but, c'est l'action humanitaire de votre propre main. Nous avons ici une boîte pour collecter tout l'argent récolté aujourd'hui, bien que je sais que ce soit modeste, mais c'est le cœur et l'intention est grande parmi vous. Mesdames et messieurs, un applaudissement comme il se doit pour vous, nos amis français. Dạ,
Đúng rồi ạ, chỉ cần một đóng góp nhỏ, cảm ơn cô rất là nhiều thì nó sẽ gom lại thành được nhiều hơn. Dạ. Và khi quý vị mua thức ăn cũng là một phần quyên góp cho ngày hôm nay. Bây giờ để khai mạc chương trình thì chúng tôi xin được trân trọng xin mời Thượng tọa Thích Quảng Đạo lên sân khấu để chúng ta cùng nhau bắt đầu lời chào quốc kỳ. Mesdames et messieurs, nous allons commencer par les hymnes nationaux. Merci monsieur. Quốc ca Việt Nam Cộng Hòa. L'hymne national ukrainien. Phút mặc niệm. Cảm ơn quý vị rất nhiều. Xin mời quý vị an tọa. Est-ce qu'il y a un représentant de la mairie ou une personnalité? C'est vous, madame. Vous êtes? Et ainsi d'Orco, élu aux festivités rassemblement. Là, je suis très touchée par votre communauté en Ukraine. Kính thưa quý vị, hôm nay thì chúng ta có sự hiện diện của Chư Tôn Đức Tăng Ni về salle de fête Villa B ngày hôm nay. Donc aujourd'hui, nous avons donc l'honneur de recevoir les deux moines, les deux vénérables. Tout d'abord, le vénérable Thích Quảng Đạo, le vénérable supérieur Thích Quảng Đạo, donc responsable monastique de la pagode Canaan à Évry-Courcouronnes, que vous connaissez, et aujourd'hui qui vient vers vous avec, pas avec son poste de responsable de la pagode, mais aussi il est responsable des activités sociales de la congrégation bouddhique vietnamienne unifiée en Europe. Et nous avons aussi également à côté le vénérable Tenzin Penpa qui représente donc la communauté tibétaine. Bây giờ chúng con xin con thỉnh Thượng tọa Thích Quảng Đạo có đôi lời cảm tạ đối với quý vị ngày hôm nay. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Kính bạch Chư Tôn Đức Tăng Ni, kính thưa đại diện chính quyền thành phố cùng toàn thể quý đồng hương tham dự văn nghệ cứu trợ tị nạn Ukraine ngày hôm nay. Như tất cả chúng ta đều biết, Putin đã xua quân từ Nga vào ngày 24 tây tháng 2 năm 2022 sang đánh chiếm nước Ukraine. Đến nay đã hơn một tháng nhưng vẫn chưa đi đến kết thúc, mặc dầu những cuộc đàm phán đã được bắt đầu nhưng vẫn chưa có kết quả cụ thể nào. Trong khi đó, quân đội Nga đã dùng xe tăng, bom lửa, đạn bắn phá vào những khu vực dân cư
nhà thương, rạp hát, trường học và nhà ở vân vân, khiến cho rất nhiều người Ukraine bị thiệt mạng, trong đó có nhiều trẻ em vô cùng thương xót. Cho đến nay, Ba Lan, Âu và Âu Châu đã đón tiếp trên 3 triệu người Ukraine đi lánh nạn, đa phần là trẻ con và đàn bà. Đàn ông thì ở lại chiến đấu chống lại quân Nga dưới sự điều động của Tổng thống Zelensky. Từ thuốc men, thực phẩm cho đến những vật dụng cơ bản khác, mặc dầu đã được các nước phương Tây cung cấp, cùng những thứ cứu giúp được tất cả những nạn nhân cứu khổ Ukraine ở trong chất cũng như nước như cả nước ngoài. Do vậy, Giáo hội Phật giáo Việt Nam Thống nhất Âu Châu đã ra thông tư khuyến cáo các chùa ở Âu Châu và ban từ thiện xã hội của Giáo hội Việt Nam Thống nhất Âu Châu vận động bà con Việt Nam cũng như người địa phương tổ chức quyên góp bằng nhiều hình thức khác nhau để hỗ trợ giúp cho bà con những hoàn cảnh khó khăn của người Ukraine đang gặp phải. Chúng tôi nhân danh ban từ thiện xã hội của Giáo hội Việt Nam Thống nhất Âu Châu xin chân thành cảm ơn ông Mayor Villabe Kadira, thị trưởng của thành phố Villabe, cho chùa Khánh An Evry của Coron mượn San de Fête để tổ chức văn nghệ gây quỹ với sự đóng góp của tất cả các anh em ca sĩ, tổ chức, cá nhân và bà con hiện diện ngày hôm nay đã đóng góp mà với chương trình văn nghệ hôm nay được thành công viên mãn là do một số tiền thu được chúng tôi sẽ trao lại cho hai vị đại diện cho thành phố Mary, Evry và Villabe nhận để cứu giúp cho những người tị nạn. Rồi cuối cùng xin nguyện cầu chư Phật, chư Bồ Tát chứng minh và gia hộ cho tất cả quý vị và gia quyến sở cầu nhân nguyện, nhất là ngày hôm nay được thành tựu viên mãn. Và xin cảm tạ tất cả bà con đã có mặt tại đây và những người vị đã từng đóng góp về chùa để ủng hộ cho buổi văn nghệ ngày hôm nay. Tất cả những cái số đó chúng tôi sẽ giao lại cho những hai Mary của thành phố Villabe và xin thật cảm ơn tất cả. Très vénérables, mesdames et messieurs, les élus du conseil municipal, chers amis, ainsi que toutes les personnes qui se sont mobilisées aujourd'hui pour assister au spectacle musical afin de venir en aide aux réfugiés ukrainiens. Comme nous le savons tous, Poutine a envoyé des troupes depuis la Russie le 24 février 2022 dernier pour envahir l'Ukraine. Plus d'un mois s'est écoulé, mais cette guerre n'est toujours pas terminée, bien que les négociations aient été entamées, mais elles n'ont pas encore abouti à des résultats concrets. Pendant ce temps, l'armée russe a utilisé des chars, des avions, des bombes et des roquettes pour tirer sur des zones civiles telles que des hôpitaux, des théâtres, des écoles, des maisons, etc., tuant de nombreux Ukrainiens, dont de nombreux enfants innocents. Jusqu'à présent, la Pologne et l'Europe ont accueilli plus de 3 millions de réfugiés ukrainiens, principalement des enfants et des femmes, tandis que les hommes sont restés au pays pour lutter sous le commandement du président Zelensky contre l'armée russe. Bien que les pays occidentaux aient fourni des médicaments, de la nourriture et d'autres articles de nécessité, cela ne suffit pas pour soulager toutes les souffrances des Ukrainiens chez eux comme en exil. Par conséquent, la congrégation bouddhiste vietnamienne unifiée en Europe a publié une circulaire appelant toutes les pagodes en Europe, ainsi que le service social de la congrégation, à collecter des dons pour aider les Ukrainiens confrontés aux situations difficiles. Au nom du service social de la congrégation bouddhiste vietnamienne unifiée en Europe et des membres de la pagode Kanan à Évry-Courcouronnes, nous tenons à remercier M. Karl Dira, maire de Villabe, de nous avoir autorisé à utiliser la salle de fête pour organiser un spectacle musical afin de récolter des fonds. Nous remercions également la contribution de tous les artistes, associations,
participants, etc., qui sont venus assister au programme musical d'aujourd'hui. Tous les profits iront au fond du service social de la congrégation bouddhiste vietnamienne unifiée en Europe pour aider les réfugiés ukrainiens. Pour terminer, nous prions pour que tous les Bouddhas et les Bodhisattvas nous bénissent pour que tout le monde puisse vivre en paix et en prospérité. Donc le vénérable Thi Quang Dao, responsable du service social de la congrégation bouddhiste vietnamienne unifiée en Europe. Merci. Merci. Và tiếp theo đây chúng con xin cung thỉnh ngài Tenzin Penpa là thầy đại diện cho những Phật giáo Tây Tạng có đôi lời. Nam Mô A Di Đà Phật. Một lần nữa xin cảm ơn ngài Tenzin Penpa, donc c'est le vénérable, donc qui représente donc la communauté tibétaine. Et maintenant, Guéant là phó thị trưởng của thành phố Villa B. Chúng tôi xin mời bà có đôi lời. Je vous remercie beaucoup. Monsieur le maire étant pas là, je le représente. Par contre, je ne ferai pas un long discours parce que je suis très touchée et je suis émotive. Je trouve ça vraiment super. De toute façon, les guerres, c'est une atrocité, quel que soit le pays. Et je suis très solidaire et je vais recevoir aussi des Ukrainiens chez moi. Voilà. J'ai pas grand-chose à dire. Je vous remercie à tous. Merci, Madame la maire. Ở phía sau là có cái bàn của chư Tăng ngồi đó, thì bên cạnh đó là có rất là nhiều vị trong hai thành phố là Villa B và Évry-Courcouronnes. Donc nous savons qu'aujourd'hui il y a beaucoup d'élus donc des municipalités de Villa B et d'Évry-Courcouronnes. On les remercie également d'être venus pour soutenir donc cette cause pour les réfugiés ukrainiens. Merci beaucoup. Và trước khi để bắt đầu chương trình, xin quý vị hãy cùng lắng nghe vài lời của giám đốc của hội nhóm múa người Tây Tạng tại Paris. Quelques mots du directeur du groupe de danse tibétaine. Bonjour, je m'appelle Karma, donc je suis le président de la communauté tibétaine de France. Nous sommes aujourd'hui présents parmi vous justement pour être solidaires avec ce que vous avez organisé, la journée de solidarité pour l'Ukraine. Donc le vénérable Thi Quang Dao et puis son représentant nous a demandé si nous pouvons participer à cette journée de solidarité sans hésitation. Une seule chose que je lui ai dit, c'est que je lui ai dit tout de suite oui. Parce que nous sommes tibétains et nous avons vécu la même chose qui vit aujourd'hui en Ukraine. Donc nous avons perdu notre pays par l'invasion de Chine en 1959. Donc nous avons vécu exactement la même chose qui a été envoyée, le Tibet a été envoyé par la Chine en 1959. Ils ont commencé en 1949, ils ont mis 10 ans pour envahir notre pays, ils nous ont justement privés de liberté. Malgré ces 63 ans d'occupation de Chine, on reste toujours debout. Et donc, justement pour cette raison-là, et ainsi être solidaire avec le peuple ukrainien, donc nous sommes aujourd'hui parmi vous, parce que nous avons juste un groupe de danse qui va vous montrer, et on va vous proposer quelques danses. Vous verrez que c'est vraiment des danses traditionnelles tibétaines qui viennent vraiment du Tibet. Donc c'est-à-dire que nous avons une communauté tibétaine en France. Donc voilà, donc aujourd'hui nous sommes parmi vous. Donc on va vous montrer quatre danses de
quatre différentes régions du Tibet. Donc j'espère que vous allez aimer. Et puis surtout, vive l'Ukraine, vive la solidarité, vive la France et vive le Tibet. Merci beaucoup. Kính thưa quý vị, và để mở đầu chương trình chúng ta để khỏi mất thời giờ của quý vị, chúng tôi xin được hân hạnh mời quý vị thưởng thức vũ đoàn của Tây Tạng qua 4 màn múa khác nhau. Cái bài hát của Tân Phát để cho hôm nay là đặc biệt cho nạn nhân của Ukraine, cũng như trong này có 2 bài, một bài hát cho Ukraine và cũng như cho thế giới hòa bình. Trong đó một bài hát của Tân Phát, đó là bài Như lời kinh cầu. Xin mời quý vị thưởng thức. Oh, I wish I were in the land of cotton. Oh, town, there's an awful gutter. Look away, look away, look away, Dixieland. Oh, I wish I was in Dixie, away in Dixieland. I stand to lay and die in Dixie. Và trước tiên xin mời nữ ca sĩ Thanh Thanh ra sân khấu. Xin mời chị Anh Tấn Phát, chị Ngọc Xuân, anh Cát Phong, chị Kim My, chị Lam Phượng, chị Thùy Hương. Chúng con xin dâng lời ca tiếng hát và xin tất cả quý vị cùng hướng về sân khấu và cho những tràng pháo tay thật to cho tất cả các anh chị em ca nhạc sĩ tại Paris cùng đến đây xin được hát cúng dường cho chương trình ngày hôm nay. Đất nước ai ngay bây giờ chìm từng đêm dưới đạn bom nổ. Bao người dân tìm nơi lánh nạn, triệu người trong hoàn cảnh khổ đau. Thế giới đâu, hãy đến bên nhau, giúp mọi người vượt qua biển lửa. Ngày hôm nay là nước Ukraine, mai sẽ hay đất nước nơi nào. Trái đất này cho đến khi nào loài người thôi hết cảnh khổ đau, bao giờ không còn muôn oán thù, bao giờ không còn trong chiến tranh. Và đến bao giờ người biết thương nhau, đến bao giờ đời thôi thương đau, sẽ về đâu trên trái đất này khi thế gian biến mất con người.
Xin mời quý vị tham gia hát chung với chúng tôi ạ. Đất ai người bây giờ chìm từng đêm dưới đàn bông nô, bao người dân tìm nơi lánh nạn, chiều người trắng hoàn cảnh khổ đau. Thế giới ơi, thế giới ơi, thế giới ơi, thế giới ơi, thế giới đâu hãy đến bên nhau, giúp mọi người vượt qua biển lửa. Ngày hôm nay là nước uy thẹn, mai sẽ hay đất nước đời nào. Thế giới ơi, thế giới ơi, thế giới ơi, thế giới ơi. trái đất này đến khi nào loài người thôi hết cảnh khổ đau. Bao giấc mơ có muốn oán thù, bao giấc mơ có trong chiến dài. Thế giới ơi, thế giới ơi, thế giới ơi, thế giới ơi. Người biết thương nhau đến bao giờ đời thôi thương đau, sẽ về đâu trên trái đất này khi thời gian biến mất con người, khi thời gian biến mất con người. Thế giới ơi, thế giới ơi, thế giới ơi, thế giới ơi, thế giới Qua một rừng hoang, gió núi theo xa rũ bụi đường trên vai. Hai cây hoa dài lẻ loi bên đường, đồi hoa trinh nữ. Hoa trinh nữ không mặn mà bằng ngàn hồng yêu sang, hoa đầu sang khoe màu cùng một nàng thân phận. Hoa không bán hương phố như nàng già đi trong vườn, biết hoa trinh nữ đẹp một nàng tôi thức từng đêm thơ âu mãi mũi pha trong lòng. Mẹ là mẹ trùng dương gào than từ bãi trước gành sau. Tôi trời qua mau gió miền mặn nuôi lớn khôn tôi nên năm 21 tuổi tôi đi vào quân đội mà lòng thì chưa hề ngoan. Một lần nữa Nam Mô A Di Đà Phật. Thầy Thanh xin được kính chào tất cả quý vị, và đặc biệt con xin được kính chào đến thầy trụ trì của chùa Khánh Anh là thầy Thích Quảng Đạo, và con xin được cảm ơn thầy đã có một cái chương trình rất là đặc biệt, rất là ấm áp tình người ngày hôm nay, để cho tất cả các anh chị em ca nhạc sĩ của chúng con có thể làm một cái điều gì đó để giúp cho những nạn nhân chiến tranh tại đất nước Ukraine. Không những hướng về đất nước Ukraine, Thanh Thanh cũng xin hát một nhạc phẩm này
để hướng về quê hương Việt Nam của chúng ta. Thanh Thanh xin được ước mong rằng một ngày nào đó Thanh Thanh sẽ hát bài hát này trên quê hương đất nước Việt Nam của chúng ta. Đến bao giờ trở về Việt Nam, thăm đồng lúa vàng, thăm con đò chim hót, đường mòn quanh co ôm chân hàng che thăm, nghe gió chiều nhẹ đưa. Đến bao giờ ta được gặp trong niềm vui phố xưa, quê hương yêu dấu với con đường thanh thang, tưng bừng đón ta về. Quê hương ơi Việt Nam nước tôi mong ngày về từng phút người ơi. Quê hương ơi nằm cạnh biển khơi cho tôi tiếng khóc từ khi ra đời. Bây giờ người đã nuôi nuôi, bây giờ buồn lắm người ơi. Thương cho ai từng đêm hiu hắt, nhầm qua để rồi đến suốt lòng người. Mấy đêm rồi tưởng chừng ngày qua, đêm nằm nhớ nhà nhớ thương từng mặn xa. Bạn vào rừng sâu hay qua vùng sỏi đá, thương tiếc một đời hoa. Nếu mai này muốn lòng nở hoa, ta liền ơn mới trong niềm vui phố xưa. Quê hương yêu dấu với con đường thanh thang, tưng bừng đón ta về. Vous restez en bas, hein, c'est mieux. Vous voulez monter? Bravo. Một tuổi đẹp đúng không quý vị? Voilà, mesdames et messieurs, un applaudissement comme il se doit. Madame a 102 ans. Je les aurai le 6 20 Paris 14. Ah d'accord. Le 6 avril. Le 6 avril, quelle année? À Paris, le 6 avril 20. D'accord. Félicitations, madame. Et à cette occasion, bon anniversaire à vous. Bientôt. Bientôt. Ouais. 102 ans. Et en plus, elle a toute sa conscience. God can add every pour notre association. Merci. Merci, madame. Votre venue pour soutenir la cause ukrainienne. Merci. Tous les jours 102 ans, ça n'arrive qu'une fois seulement. C'est pour cela que nous sommes réunis en famille et tous les amis, avec beaucoup de gaieté. Espérons que nous serons comblés de cette belle journée. On n'a pas tous les jours 102 ans. Bravo, madame. Bravo, madame. Tu me prends dans tes bras, tu me diras tout bas, je vois la vie en rose. Merci, madame.
Maintenant, on va essayer de descendre avec la bouteille. Attendez, je vais descendre. Merci à vous, merci de votre venue. Merci, gardez bien votre santé. Portez-vous bien. Portez-vous bien. On vous est vaccinés, tout. Cảm ơn quý vị rất là nhiều để tiếp tục chương trình. Xin mời quý vị hãy cùng ra sân khấu và em ơi có phải ngoài trời đang mưa, em ơi có phải trời đã sang đông, mùa đông giá vàng anh đang chờ, mùa đông ái anh đang tìm màu áo cưới cho em. Ngọc lại buồn hay sao khi anh đã nguyện bỏ đời yêu em, dù cho nén son môi phai mờ, dù cho mắt say kia ngờ, và dù năm tháng trôi qua. Trời công an đi bắt quân gian, dân ngàn anh giơ súng nghe thành bang bang. Anh bắn nghe em ngã trên sân, yếu tiếng súng khi xưa bang bang. Ta sẽ không quên bao giờ. Sẽ có một buổi chương trình từ thiện thật là ấm áp tình người, và xin cảm ơn tất cả quý vị rất là nhiều. Không những hướng về đất nước Israel nào, hai buổi đời một đêm người nhớ.
Cảm ơn quý vị. Encore une fois, tous vous remercier d'être venus, très nombreux. On peut le voir aujourd'hui dans la salle donc, de Villabé. Et grâce à vous, grâce à votre générosité, nous avons pu recueillir la somme provisoire, parce qu'il y a encore des gens qui achètent des plats, des boissons. Donc la somme provisoire de 8 534 €. On peut applaudir tout le monde très fort. Donc, comme on vous l'a dit, cette somme-là va être répartie entre les communes, les associations des communes, pour les œuvres qui vont aider les réfugiés ukrainiens. Donc, peut-être qu'on va prendre des remerciements. Donc, on va commencer par les représentants de la mairie d'Evry-Courcouronnes. Bonjour à tous. Moi, je suis Olivier Potocard, je suis l'adjoint aux solidarités de la ville d'Evry-Courcouronnes. J'ai commencé par vouloir présenter les excuses de monsieur Stéphane Baudet pour des raisons personnelles, peu tristes d'ailleurs, ne peut pas être présent parmi vous, mais qui m'a chargé de vous saluer. Donc, écoutez, moi, je suis en charge de la coordination de l'aide aux réfugiés ukrainiens sur la ville d'Evry. On a commencé à en recevoir quelques-uns. Certains sont logés dans des hôtels suivis par la Croix-Rouge. D'autres sont arrivés d'eux-mêmes et sont logés chez des familles qui ont parfois de la famille et parfois aussi des simples personnes qui les logent chez eux et qui sont prêts à donner une partie de leur appartement et de leur maison pour loger les réfugiés. Des réfugiés qui arrivent parfois dans un état de détresse assez avancé parce qu'ils ont dû quitter sous les bombardements leur maison en 10 minutes. Ils ont passé des fois 10-12 jours d'un transport extrêmement difficile et dangereux pour arriver jusqu'à nous. Et je trouve formidable l'organisation que vous avez faite ce soir, monsieur le vénérable, monsieur Hong et vous tous. Et je suis impressionné par la solidarité dont vous avez tous fait preuve. Plus de 8 000 €, c'est colossal. Je suis sûr que vous saurez parfaitement aider les associations, fournir cela aux associations qui gèrent cela sur le pays, comme la Croix-Rouge ou la Protection civile. Et je tenais vraiment à vous remercier. C'est un vrai plaisir. En plus, après cette période très difficile, Covid, on sent bien le plaisir que vous avez tous à vous retrouver, malgré le cas un peu critique de l'Ukraine, à chanter, à danser ensemble. Je félicite aussi les chanteurs que j'ai vus, qui sont tous de très grande qualité. En tout cas, je vous remercie vraiment beaucoup au nom de la ville d'Evry-Courcouronnes pour tout ce que vous faites, et de façon générale sur la ville et particulièrement aujourd'hui. Bonjour à tous, à toutes. Je suis donc Pascal Ugier, adjoint au maire en charge des affaires sociales et vice-présidente du CCAS. Donc j'excuse monsieur le maire Karl Dira qui aurait bien aimé être parmi nous mais qui est parti en Turquie pour des raisons professionnelles. Nous sommes plusieurs adjoints de la commune, donc Marie Sidorko, Céline Onestas, Martine Chauchard, Robert Nieto et Patrick Assaïn qui est là-bas dans la salle, à être venus pour être le témoin effectivement de votre énorme générosité. Vraiment de tout cœur, on vous remercie. Comme vous le savez, peut-être notre maire Karl Dira, accompagné du maire de Saint-Germain-les-Corbeilles, sont partis il y a 15 jours en convoi pour apporter des colis directement aux réfugiés ukrainiens en Pologne. Donc ils sont allés leur apporter les vivres et les dons qu'on avait eu des Villabéens directement sur place. Ils ont été accueillis vraiment chaleureusement par tous les réfugiés. Nous aussi, sur la ville de Villabé, on a 6 familles qui accueilleront en fait les réfugiés ukrainiens. On sait dans quelle détresse ils sont en ce moment. Et puis je remercie la Pagode et toute l'association pour tout ce que vous avez organisé. On est habitué à Villabé à faire des choses en commun dans cette merveilleuse salle de la villa. On sera toujours enchanté de vous prêter pour des occasions de la sorte. Et écoutez, je vous souhaite, déjà je vous remercie encore énormément, je vous souhaite de vivre le plus possible en paix, en espérant que la paix revienne rapidement et qu'on puisse tous retrouver la joie qu'on a pu partager avec vous cet après-midi. Merci beaucoup, merci à tous.
Merci beaucoup. C'est vrai que ces derniers temps, on a vu effectivement les vidéos de M. Lira qui est parti en Pologne avec le maire, avec la municipalité de Saint-Germain-les-Corbeilles. C'est vraiment des actions unitaires comme ça qui font que on se rend compte de toute la solidarité de notre nation vis-à-vis donc de ce peuple ukrainien donc agressé par la Russie et encore une fois au nom de la communauté donc vietnamienne et bouddhiste, on voulait encore une fois voilà, témoigner de notre solidarité et encore une fois merci pour tous pour tout ce que vous avez fait. Alors on remerciera également encore une fois nos amis tibétains qui sont venus. On peut applaudir encore une fois les moines tibétains, les fidèles bouddhistes tibétains qui étaient venus et l'ensemble des bénévoles qui sont venus aujourd'hui pour cette grande fête donc à Villa-Baie. Encore une fois, merci beaucoup à tous. Merci beaucoup, Vénérable. Le montant qu'on a pu récolter aujourd'hui, parce que effectivement, je l'ai dit, c'est 8 500 €, c'est un montant provisoire, 8 534 €. Kính thưa quý vị, hôm nay thì nhờ sự đóng góp chung của tất cả quý vị, thì hôm nay Giáo hội Phật giáo Việt Nam Thống nhất Âu Châu và chùa Khánh An đã gom được cái số tiền là 8.534 đồng. Đây là một số tiền coi như là tạm thời, vì chúng ta cũng còn đương bán đồ ăn và những bán nước ở phía ngoài, cho nên thì khi chúng ta sẽ đóng sổ xong thì chúng ta sẽ công bố một lần thứ nhì kết quả chính thức. Như chúng ta cũng được biết thì cái số tiền 8.534 € sẽ được giao lại cho hai thành phố là Villa-Baie và Évry-Courcouronnes để giúp những vị tị nạn Ukraine và Hy Lạp. Merci beaucoup encore, mesdames et messieurs. Cảm ơn anh Long. Và hôm nay chúng ta đã có một kết quả cũng mỹ mãn, đúng không quý vị? Và trước khi để xong phần chương trình thì chúng ta phải song song âm nhạc.
vị đã có mặt ở đây. Xin cảm ơn tất cả toàn ban ca sĩ, nghệ sĩ, nhạc sĩ và tất cả quý vị đã ở lại đến phút chót. Và xin chúc quý vị thượng lộ bình an, nhất là gìn giữ sức khỏe. Mesdames et messieurs, nous vous remercions de votre passage aujourd'hui avec le spectacle à nous. Surtout, portez-vous bien. Xin cảm ơn tất cả quý vị rất nhiều ạ.